thảo thương canh thâu già héo hòn, ví như băng giá lạnh trong niềm đau mất mẹ con chờ đó, ân đức cao vời tự thái sơ. Mẹ ơi giờ đây mẹ chốn nào, biết chăng con nhớ mẹ con sao, có nghe con gọi trong nước mắt. Mẹ ơi bây giờ mẹ ở đâu? Mẹ mãi muôn đời ở bên con, dù cho bóng dáng mẹ không còn, âm dương cách biệt đành đôi ngã, mẹ mãi muôn đời ở bên con. Vì biết cuộc đời khổ vời không, nên con gác lại mỗi thương lòng, hoàng dương tranh pháp đền ơn nặng, cũng dùng sinh thành thỏa ước mơ. Cho bóng dáng mẹ không còn, âm dương cách biệt đành đôi ngã, mẹ mãi muôn đời ở bên con. Vì biết cuộc đời khổ vời không, nên con gác lại mỗi thương lòng, hoàng dương tranh pháp đền ơn nặng, cũng dùng sinh thành thỏa ước mơ. Mẹ ơi giờ đây mẹ chốn nào, biết chăng con nhớ mẹ con sâu, có nghe con gọi trong nước mắt. Mẹ ơi bây giờ mẹ ở đâu? Có nghe con gọi trong nước mắt. Mẹ ơi bây giờ mẹ ở đâu? Dẫu xiêm gian nan
chắn che ngàn cho trẻ được an khang. Ôi Lễ Vu Lan ngày xưa mẹ dắt con đi chùa. Ôi Lễ Vu Lan ngày nay mẹ đã lên trên trời rồi. Thân côi cúc tháng năm heo gầy, làm con đau hiếu vẫn chưa đáp đền. Mẹ chuỗi chiến trên cây, mưa gió thôi lung lay, con biết làm sao đây. Vầng dương ấm áp cho con đừng ngủ mê.
trời xanh. Mẹ dòng suối mát trong mắt xóa cơn nóng chưa hè. Mẹ vầng dương ấm áp cho con đừng ngủ. Bóng dáng của mẹ con luôn khao khát ngày đêm có được mẹ gần bên. Mẹ ơi, mẹ ơi, bàn tay con đã quá yếu mềm nên con không giữ được mẹ trong cuộc đời của con. Mẹ ơi, mẹ ơi, làm sao thấy bóng dáng của mẹ con luôn khao khát ngày đêm có được mẹ gần bên. Mẹ ơi, mẹ ơi, bàn tay con đã quá yếu mềm nên con không giữ được mẹ trong cuộc đời của con, nên con không giữ được mẹ trong cuộc đời của đêm ngày trôi không ngừng nghỉ, ngàn trùng mưa gió long đong nhưng một đời cho con trắng vơi. Mẹ bao la biển khơi, thế gian này không chi xanh hơn. Mẹ là trăng sáng trên cao dìu con đi hết cuộc đời. Thuyền đời cha luôn lướt nhanh đưa con về bên kia bờ bến. Nhọc nhằn buôn ba nỗi trôi nhưng âm thầm cha không nghỉ ngơi. Nhìn đàn con thơ lớn khôn nghe trong lòng cha vui biết bao. Dù đời cha có ra sao nhưng vẫn mong con được nên người. Tình cha cao vời như ánh sao trời. Ôi mẹ chan hòa êm má bên con. Dù có đi đi tìm hết cả cuộc đời, cha mẹ là sao trời chiếu sáng long lanh. Rồi ngày mai con lớn khôn ơn sinh thành con luôn hằng nhớ. Tình mẹ sâu lắng trong con ghi muôn đời muôn kiếp không quên. Đậm đà công cha ngất cao đem ân tình cho con biết bao. Lòng thành con đầy ước sao chúng con bên cha mẹ ruột đời. Hỡi thế gian với những ai còn mẹ, hỡi cuộc đời với những ai còn cha, xin hãy nhớ với một điều rằng mẹ là dòng suối mênh mông cho con tất cả tấm lòng bao la. Cha cho con hết cả cuộc đời tình thương thầm lặng tuyệt vời thanh cao. Tình cha cao vời như ánh sao trời. Ôi mẹ hiền chan hòa êm á bên con. Dù có đi đi tìm hết cả cuộc đời, cha mẹ là sao trời chiếu sáng long lanh. Rồi ngày mai con lớn khôn ơn sinh thành con luôn hằng nhớ. Tình mẹ sâu lắng trong con
ghi muôn đời muôn kiếp không quên. Đậm đà công cha ngất cao, đem ân tình cho con biết bao. Lòng thành con đầy ước sao, chúng con bên cha mẹ suốt đời. Lòng thành con đầy ước sao, chúng con bên cha mẹ suốt đời. Con bé trong vòng tay mẹ, kẹo kẹt tiếng bóng chưa em mẹ ru. Ôi tiếng ầu ơ thiết tha, năm tháng lời mẹ vẫn ru. Bên mái tranh nghèo cuộc đời sương gió, tóc mẹ bạc màu. Nặng quằn đôi gánh táo tận nuôi con. Ôi những mùa đông bút ra, hơi thở mẹ sưởi ấm con, tròn giấc mơ dài. Mẹ ơi, mẹ là dòng sữa ngọt ngào chảy vào tim con. Mẹ ơi, bao năm qua lời mẹ ru cho con ngày trưởng thành, như lòng mẹ mong rồi khi khôn lớn con rời xa mẹ. Còn đâu hơi ấm những ngày trong cho dấu đời bao đổi thay, con vẫn ngàn năm khắc ghi hình bóng mẹ hiền. Đời sương gió, tóc mẹ bạc màu. Nặng quằn đôi gánh táo tận nuôi con. Ôi những mùa đông buốt giá, hơi thở mẹ sưởi ấm con, trọn giấc mơ dài. Mẹ ơi, mẹ là dòng suối dạt dào chảy về biển đâu. Mẹ ơi, bao năm qua lời mẹ ru cho con ngày trưởng thành, như lòng mẹ mong rồi khi khôn lớn con rời xa mẹ. Còn đâu hơi ấm những ngày trong nôi, cho dấu đời bao đổi thay,
con vẫn ngàn năm khắc ghi hình bóng mẹ hiền. Cho dấu đời bao đổi thay, con vẫn ngàn năm khắc ghi ơn nghĩa mẹ hiền. Gia đình chúng tôi đã thông báo cho tất cả các ông các bà trong gia tộc họ là làng Văn Bái, thôn Cầu, xã Văn Bái, huyện Hiệp Hòa, tỉnh Bắc Giang thật nhất. Và hôm nay đại diện cho gia đình xuống để kính viếng của bà, gồm có các chú của cháu Lâm, các con của cháu Lâm, các anh các em trong gia đình
xa của bà. Trước tiên là để thắp lẹp tâm nhan, mong bà sự thôi thạc thiên về đây suối vàng vàng phù hộ độ trì cho con, cho cháu, cho gia đình và cho làng xóm. Sau đó là chúng tôi được chia buồn đến toàn thể gia ta, và ra đi là một sự mất mát rất lớn, không chỉ cho gia đình, cho cả gia đình cháu lớn chúng tôi ở trên thềm hòa. Để tưởng nhớ tới bà, tôi xin đề nghị các ông các bà, các anh, các chị để một phút mặc niệm, phút mặc niệm bắt đầu. Kính thưa các ông, các bà và tất cả anh chị em nha, quý thông gia, quý gia đình, nhà nghèo, bà Đào Thị Hồng sinh năm 1956, trong thời gian ngắn bà đã bị bệnh và đã từ trần vào 19:05 ngày 16 tháng 4 năm 2023. Sự ra đi của bà Hồng một cách đột ngột, đó là một vết thương lòng đối với gia đình này cũng như toàn gia đình của tôi. Trước sự mất mát to lớn như thế này, chúng tôi vô cùng xúc động được bên họ phải đã tổ chức tất cả các cụ công các bà và chị ra tới thăm nhân nam nhân nam tiến đưa bà tới nơi an nghỉ và chia buồn cùng gia đình. Và lần nữa không biết nói gì hơn, thay mặt gia đình tôi trân trọng xin cảm ơn tấm lòng chia sẻ của gia đình bên ngoài đối với gia đình nhà bà Hồng. Một lần nữa xin chân thành cảm ơn. Mãi trong con và
tràn đầy bóng hình mẹ sống mãi trong con khôn lớn, ơn đức của mẹ xanh hơn cả đại dương. Rồi đây trên nẻo đường con đi, con sẽ mang trong tim hình bóng mẹ và trong khúc ca dao ngọt bóng hình mẹ sống mãi trong con, và trong nỗi đau thương tràn đầy bóng hình mẹ sống mãi trong
lòng mẹ chan chứa trên bao xóm làng gần xa. Tình mẹ dâng tới trăng nhan đứng lặng để nghe lời ru. Xin phép ông ta cho đoàn đại biểu của thôn làm lễ viếng bà Đào Thị Hồng. Kính viếng hương hồn bà Đào Thị Hồng. Kính thưa các cụ, các vị quý khách có mặt trong phòng tang lễ, cán bộ và nhân dân thôn Ngà vô cùng tiếc thương khi nhận được tin buồn của ông thân thiết tuyên trưởng Nga. Kính báo bà Đào Thị Hồng sinh năm 1956, sau một thời gian dài lâm trọng bệnh, cụ đã được các con các cháu anh em nhiệt quả hết lòng chăm sóc, cùng các thầy thuốc tận tình cứu chữa. Song song độ tuổi cao và trọng bệnh, cụ không qua khỏi. Cụ đã quy dòng tiên tổ vào hồi 19:15 ngày 16/4/2023, tức là ngày 26/2 ngậm năm Quý Mão, cụ hưởng thọ 68. Cụ mất đi để lại biết bao nỗi tiếc thương vô hạn cho các con và các cháu, cho anh em ngoài, cho thân bản vui, cho dân làng. Trong thời đau thương này, trước ấn tiền của cụ, có các ông các bà đại diện cho hai giới các cụ, ban lãnh đạo thôn, các ban ngành đoàn thể và tổ hưu cùng nhân dân, xin thắp nén nhang thơm chia sẻ nỗi mất mát thương đau cùng gia đình tan quyến, mong gia đình sớm vui ngoan vượt qua những mất mát thương đau để xây dựng cuộc sống ngày càng tốt đẹp hơn. Vĩ biệt cụ, tôi đề nghị các cụ các quý vị trong đoàn để một phút làm việc. Vĩ biệt cụ, phút làm việc. Chúng tôi, bà Đào Thị Hồng, sinh ngày 14/7/1956, qua một thời gian ốm nặng, tuy đã được gia đình nội ngoại kết hợp với y bác sĩ để cứu chữa, song chúng tôi bị bệnh hiểm nghèo, sức khỏe ngày càng suy kiệt và chút hơi thở cuối cùng vào hồi 19:05 ngày 16/4/2023. Tức là ngày 26/2 năm định được thọ 68. Kính thưa các cụ và các đại biểu, trong thời gian ốm nặng, thì tôi thường xuyên được các người thân nội ngoại chăm sóc, được các cụ và nhân dân trong thôn thăm hỏi và động viên. Hôm nay thì tôi mất đi, lại được các cụ, các ông trong ban lãnh đạo thôn, các tổ chức quần chúng trong thôn đến viếng thăm và thắp nén nhang tiễn đưa thì tôi về nơi ăn cuối cùng và chia buồn cùng gia đình. Gia đình chúng tôi xin ghi nhận sự quan tâm và chia sẻ của các cụ và các tổ chức. Một lần nữa, gia đình chúng tôi xin chân thành biết ơn và biết ơn. Đời con hạnh phúc khi còn mẹ cha, người dưỡng nuôi con tháng năm ngày qua. Trời bao gian khó lòng suốt tàn hơi, khi con khôn lớn thân kia heo gầy, làm con phải thấu những điều hiểu ân. Mẹ yêu nặng sâu tình người phủ kín đại dương, cha quý tình thâm rộng xa tỏa khắp chân trời. Bao tháng ngày nuôi
chờ ngóng con để người tâm mới an vui. Người ơi, người ơi, mẹ già cha yếu sớm quê, đèn treo trước gió lá sắp lìa cây. Chân quý tháng năm sum vầy, tận tâm bao dưỡng khi người bên ta. Kính thưa ban tổ, kính thưa các cụ và thể nhân ngồi trong phòng tang lễ, các cụ chúng tôi với bà bà Đào Thị Hiền là cùng họ các cụ xóm ngoài với chúng tôi hôm nay nhận được tin cụ đã ra đi kiểu khuất người còn. Chúng tôi đứng trước án tiền thắp nén hương thơm để tỏ lòng thương tiếc cụ. Thank you.
tình thương yêu bao la mẹ dành cháo riêng cho
ban ngày đêm con vấp ngã giữa đời, mẹ vẫn luôn đỡ nâng con. Tình thương mến đó bây giờ và nghìn đời, dù gió đua giạt giao lòng con luôn luôn. Mẹ thật buồn lòng con như thắt lại. Tương lai con sẽ vững vàng cho mẹ được vui. Tha phương vì con, chắc mẹ bây giờ đã già nhiều đi. Nhìn lại bàn dần hao gầy, dòng đời ngược xuôi, con sẽ về thăm mẹ và ở bên lúc mẹ cần. Dù cho năm tháng có còn nhiều bồn bề, mẹ hãy luôn vui tươi vì đàn con luôn. Thank you.
mẹ ru trong trái tim con. Lời mẹ ru con êm đềm như xuôi mát trong lành, để con khôn lớn đắp xây cuộc đời tươi sáng. Mong muốn lòng con từ bi, con thành người tài đức viên toàn. Chiều nay bao lá rơi bên thềm, mỗi khi thu về ấm áp cõi lòng con, luôn có mẹ kề bên. Lòng đầy trào dâng bao niềm vui quy trước phân đài. Mùa du lan đến áo con cài qua hồng thắm, vui sướng mẹ vẫn còn đầy, hạnh phúc nào được mãi bên. Dân sư
hạnh phúc thay cho những ai đang còn cài bông hoa đỏ. Còn nỗi vui nào hơn nỗi vui có mẹ trong đời. Mẹ là ánh trăng vời cao tỏa xuống đời con. Mẹ là áng mây năm tháng che mát đời con. Mẹ là ánh sao dắt con khi lạc lối. Nào những ai trên áo kia đang còn cài bông hoa đỏ. Một phút giây nào trong lặng sâu nhớ xin hãy dành cho mẹ. Để rồi lỡ mai một khi mẹ đã vời xa, ngàn lời dấu yêu xem cũng như gió mà thôi. Vạn ngàn cánh hoa cũng không mang lại gì. Ôi những ai đang còn mẹ, đừng chờ khi lá trên cành rơi rụng, đừng đợi đến khi đã cài bông hoa trắng rồi mới quay về bên mẹ để nghe những lời kinh buồn. Lời hát xưa như tiếng mưa êm đềm mẹ ru con ngủ. Dòng suối trong lành bao tháng năm đã nuôi lớn đàn con dại. Giờ mẹ đã xa, nụ hoa hồng cũng vời xa, ngậm ngùi xót thương hoa trắng trước gió tạ tơi. Còn gì nữa đâu cánh hoa không mặt trời. Từ giá chân linh tân biên tịch đảo thị hồng, tiền quý Phật phó chúc yêu bà di giới hiệu diệu vinh. Chính hồn nguyên mạnh sinh ngư ước vinh tốt đi hà vinh thất niên bội nguyệt nhật thời thụ sinh nghi hướng nga linh lục thập bát tuế đại hạn ư. Quý mão niên nhị nhuận nì nguyệt. Bồ Tát Ma Tát Nam Mô Niên Chi Hội Thượng Phật Bồ Tát Ma Tát.
y sư thở mộc khô ảm nhân bất y sư sở tác bất thành vong bất y sư hồn phách bất minh kim dĩ thử cố đê đầu nhi khứ trực lộ nhi hành bất đắc quyến luyến bật phạm gia đình sinh tử thủ đồ âm dương cách biệt dũng giáp canh thời bách vô cấm kỵ nhất nhất phụng ảnh cấp cấp như luật linh sắc thủ hỏa dương dương chiếu vu tứ phương tứ thời bát tiết lục luật âm dương thủ hỏa hách thần hà cảm nghịch hà quỷ cảm đan thiên tà tẩu tán vạn quỷ tiềm tàng cấp cấp như luật linh chính nhất pháp sư kiêm chi tam giới thủ tính vạn dẫn thiết chế hung thần thầy bảo vong nhân hồn quy tây trúc có phật già la tỷ lư trực cửa dùi lòng phật có ở bát nhã tôn nồng mẹ bột trộn chưa sinh ra được có một bát nước đức phật để dành phá cửa môn đình cho vong xuất thế mãn kiếp lo đời vong lại tái hồi hoàn quy âm phủ ấy lời thầy nhủ chẳng khác gì nhau vong xá ở đầu ra đi cho kiếp ấy là phép Phật nhủ bảo về quê sinh tử khác gì sinh hà tử giã án thiên gia địa gia mẫu gia cấp cấp xa sinh thời phá huyết tử thời phá can án phá can cấp cấp xa ngô kim phát kiến phong gia sinh hồn xuất gặp nhất thiết hung thần tịch giai tốc xuất phá cương đam đam trừ trùng phục bạn trùng tăng nhân sinh vĩnh lợi làm công giả biến hùng ương các sơn thiên thu vạn vạn tuế nhất kích tác động khởi nhị kích tác điều động tam kích tác thúc hành cấp cấp như là linh tiền sông tú triền miên từ lúc xa cách mẹ yêu đời con đau thương thật nhiều đắng cay chậm chiều nặng trĩu vai con mẹ ơi đâu rồi tiếng nói dịu êm lời ru êm đềm tha thiết từng đêm dù cho gian nan khổ đau mẹ không than van một lời để không một lời mẹ đã xa rời mẹ mẹ tuổi còn xanh khăn tang còn lặng bước giữa trắng đen trong cuộc đời mẹ ơi yêu thương nào cho con trong cánh đời nổi trôi bơ vơ con lạc lối giờ đây tha thiết nguyện cầu xin xin yên vui đời sống giữa thế nhân bao tội tình mẹ ơi hương trầm trước mồ xin mẹ linh thiêng về nâng đỡ chờ xin thưa đại diện cùng toàn thể bà con nhân dân trong thôn ban đại diện thôn xin phép được tổ chức lễ an táng bà đào thị hồng kính thương hồn bà đào thị hồng kính thưa đồng chí lãnh đạo đảng chính quyền cùng toàn thể bà con nhân dân trong thôn kính thưa gia la cùng quý khách sang giảng đạo còn nỗi đau nào hơn bằng nỗi đau thương khi phải đưa người thân yêu về nơi xa xăm không hẹn ngày gặp lại
Và ngày hôm nay chúng ta tập trung lại nơi đây để cùng phục yêu tiếp một người vợ, người mẹ, một người bà, một người phụ nữ Việt Nam trung hậu, đảm đang dịu dàng, yêu thương suốt cả một đời vì chồng cho con sống chăn trở với cuộc đời với làng xóm. Bà Đào Thị Hồng sinh năm 1956, giữ lúc quê hương còn nhiều đói khổ, chiến tranh triển miên. Cuộc sống tuổi thơ là chuỗi ngày lam lũ đói rét. Lớn lên và trưởng thành trong gian khó đã tôi luyện bản lĩnh người phụ nữ ấy thêm phần nghị lực. Hạnh phúc tuy hơi muộn với ông, nhưng cũng đơm hoa kết trái để ngày hôm nay cuộc sống gia đình ấm êm hạnh phúc, cháu con sum vầy. Nhưng như luật khắc nghiệt của cuộc sống, sinh lão bệnh tử không từ một ai. Căn bệnh nan y quái ác đã cướp đi mất bà ra đi để lại biết bao niềm thương xót cho con cháu họ hàng, người thân, làng xóm láng giềng, cho biết bao người ở lại. Nỗi đau này biết bao giờ vơi. Kính thưa toàn thể nhân dân, cuộc sống là quãng đường mà khi ta đi là những nỗi buồn, là hạnh phúc đắng cay, là nụ cười và nước mắt. Để khi ta đi hết chặng đường, nhìn lại không phải hối tiếc, mỉm cười hạnh phúc, ngỡ ngàng trước những khó khăn đã vượt qua, để sung sướng nhận ra rằng mọi cố gắng thành quả hôm nay là nước mắt của những ngày đã qua. Và hôm nay mọi sự cố gắng của bà đã được đền đáp xứng đáng, con cháu đều về gia đình hạnh phúc. Dù hôm nay bà có ra đi vẫn còn nhiều điều chưa trọn vẹn, nhưng chúng ta luôn tin rằng ở nơi xa ấy bà vẫn luôn nhìn lại mỉm cười nơi chiến suối, luôn phù hộ độ trì cho con cháu gia đình, làng xóm anh em họ hàng được bình an mạnh khỏe. Kính thưa gia tăng, trong giờ phút chia biệt người thân gia đình, ban tăng lễ không biết nói gì thêm, xin phép được thay mặt bà con nhân dân trong thôn thắp nén nhang thơm, chia sẻ nỗi đau thương mất mát cùng gia đình, cầu mong bà sớm về miền cực lạc. Để tỏ lòng thương tiếc bà ra đi mãi mãi, ban tăng lễ đề nghị phòng tang để một phút mặc niệm. Phút mặc niệm bắt đầu. Kính thưa các cụ, kính thưa các ông, các bà đại diện cho chính quyền thôn, kính thưa các ông, các bà đại diện cho tổ quần chúng toàn thể, cùng toàn thể nhân dân thôn 7. Mẹ tôi là bà Đào Thị Hồng, sinh ngày 4 tháng 7 năm 1956 tại thôn Lịch Xuyên, xã Song Khê, huyện Yên Dũng, nay là thành phố Bắc Giang. Qua một thời gian dài chống chọi với căn bệnh bệnh nghèo, mặc dù được gia đình và các y bác sĩ tận tình cứu chữa, nhưng bệnh quá nặng, mẹ tôi đã từ trần vào hồi 19 giờ 5 phút Chủ nhật ngày 16 tháng 4 dương lịch năm 2023. Tức ngày 26 tháng 2 âm lịch năm Quý Mão, hưởng dương 68 tuổi. Sự ra đi của mẹ là một sự thiếu hụt rất lớn, không gì bù đắp nổi trong đời sống tình cảm về mọi phương diện của đại gia đình chúng tôi. Từ khi mẹ chúng tôi lâm bệnh đến tận những giây phút cuối cùng, chúng tôi và mẹ nhận được rất nhiều sự chia sẻ giúp đỡ của cơ quan đoàn thể, các ông bà, các bác, các anh chị em, bạn bè. Và ngay cả trong buổi tang lễ hôm nay, mẹ tôi lại được các cụ, các ông, các bà đại diện cho chính quyền, các tổ chức quần chúng cùng toàn thể nhân dân thôn 7 đến thắp nén nhang và đưa mẹ tôi về nơi an nghỉ cuối cùng. Gia đình chúng tôi rất cảm động và chân thành biết ơn. Thưa mẹ, các con, các cháu chúng con hôm nay đã họp mặt đông đủ về đây để tiễn đưa mẹ. Chúng con và các cháu sẽ không bao giờ quên được nghị lực kiên cường của mẹ đã chống chọi lại với căn bệnh bệnh nghèo suốt 9 năm qua. Mẹ đã thanh thản nhìn cuộc đời lạc quan và yêu thương chăm lo các con, các cháu đến tận những giây phút cuối cùng. Chúng con phải quay theo tinh thần đó của mẹ. Xin mẹ ở dưới suối vàng yên tâm yên nghỉ. Chúng con và các cháu hứa sẽ nhớ và thực hiện những lời căn dặn và tâm nguyện của mẹ. Sẽ yêu thương, đùm bọc lẫn nhau, cùng nhau đoàn kết chăm lo cho sức khỏe của bố, để những tháng ngày còn lại bố luôn được bình an, vui vẻ, thảnh thơi. Kính thưa các cụ, các đại biểu cùng toàn thể nhân dân, trong lúc tang gia bối rối chắc chắn không tránh khỏi thiếu sót về nhiều mặt. Gia đình chúng tôi
mong các đại biểu cùng toàn thể nhân dân lượng thứ bỏ qua. Và sau khi đưa mẹ tôi về nơi ăn nghỉ cuối cùng, mồ yên mà đẹp, gia đình chúng tôi xin kính mời các đại biểu cùng toàn thể nhân dân quay trở lại gia đình, xơi nước và cùng ăn bữa cơm nhạt để chia buồn cùng gia đình lần cuối. Một lần nữa, gia đình chúng tôi xin chân thành cảm ơn. Chưa kịp đền đáp được gì thì mẹ đã nhẹ nhàng ra đi. Núi ơi, núi cao chi vời vợi, sông ơi, sông sâu chi vời vợi. Công ơn mẹ hiền còn cao vời hơn núi sông kia. Gió lặng một chiều mẹ tôi ra đi, mẹ về nơi cõi xa. Nơi ấy có màu trắng tinh khôi, nơi ấy có màu đen thanh khiết. Mẹ buông lơi đôi gánh đời, bao năm tháng đã nặng quằn vai. Mẹ tôi là dòng suối mát cho đàn nai con về tắm mát từng chiều. Mẹ tôi là khu rừng bát ngát cho đàn chim non về ca hát từng ngày. Mẹ tôi giờ đâu còn nữa bạn ơi, để cho đàn nai con ngơ ngác, để cho đàn chim non sơ sắc. Mẹ ở nơi nào? Mẹ ơi! Chưa kịp đền đáp được gì thì mẹ đã nhẹ nhàng ra đi. Núi ơi, núi cao chi vời vợi, sông ơi, sông sâu chi vời vợi. Công ơn mẹ hiền còn cao vời hơn núi sông kia. Gió lặng một chiều mẹ tôi ra đi, mẹ về nơi cõi xa. Nơi ấy có màu trắng tinh khôi, nơi ấy có màu đen thanh khiết. Mẹ buông lơi đôi gánh đời, bao năm tháng đã nặng quằn vai. Còn đâu lời mẹ than trách, mong đàn con thơ bằng người. Tìm đâu lời ru hời em mãi, trong vòng tay thơm mẹ nâng đỡ một đời. Mẹ ơi, lòng con quặn thắt chiều nay. Này em cùng yêu thương nhau nhé, này anh chị ơi xin gắn bó. Mẹ xa khuất rồi, xa khuất rồi, khúc hát xin kính dâng người mẹ.
thương nhớ bên đời khôn nguôi. Con nhớ mẹ, mẹ đã bên con bao tháng ngày thơ ấu xưa. Năm tháng qua đi như bức tranh đẹp, một ngày thế giới quanh con như vùi trong khói đen. Mẹ đã cho con cả bầu trời xanh ước vọng, từng bước chân con luôn có mẹ theo sát bên. Mưa nắng trong đời con vẫn yên bình, mẹ là tia nắng ban mai ấm đời con tháng ngày. Nhưng hôm nay lối về lòng sơ xác buồn, chẳng còn được nghe tiếng mẹ. Mẹ dấu yêu ơi, mùa thu năm nay biết rằng lòng con đang mong nhớ đến mẹ. Giá lạnh buốt nhói con tim, hồi ức xa xưa như cánh cửa không khép lại. Đường cũ quanh co ôm dáng mẹ gầy thướt tha. Năm tháng phôi pha con vẫn đi tìm, chìm vào trong giấc mơ sâu mơ có vòng tay của mẹ. Này con nhớ mẹ, mẹ đã bên con bao tháng ngày thơ ấu xưa. Năm tháng qua đi như bức tranh đẹp, một ngày thế giới quanh con như vùi trong khói đen. Mẹ đã cho con cả bầu trời xanh ước vọng, từng bước chân con luôn có mẹ theo sát bên. Mưa nắng trong đời con vẫn yên bình, mẹ là tia nắng ban mai ấm đời con tháng ngày. Nhưng hôm nay lối về lòng sơ xác buồn, chẳng còn được nghe tiếng mẹ. Mẹ dấu yêu ơi, mùa thu năm nay biết rằng lòng con đang mong nhớ đến mẹ. Giá lạnh buốt nhói con tim, hồi ức xa xưa như cánh cửa không khép lại. Đường cũ quanh co ôm dáng mẹ gầy thướt tha. Năm tháng phôi pha con vẫn đi tìm, chìm vào trong giấc mơ sâu mơ có vòng tay của mẹ. Năm tháng phôi pha con vẫn đi tìm, chìm vào trong giấc mơ sâu mơ có vòng tay của mẹ. Năm tháng phôi pha
con vẫn đi tìm, chìm vào trong giấc mơ sâu, mơ có vòng tay